Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ chè bánh canh ngọt nha, với bánh canh sắc tai, ăn kèm với nước cốt dừa béo ngậy nè. Sợi bánh canh thì dai dai mềm mềm, béo thơm của đường thốt nốt, ăn ngon lắm các bạn. Ngoài cái ngọt các bạn làm mặn cũng ngon luôn ha. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 200g bột năng, còn bên đây là 300g bột gạo ha. Hai loại mình dùng là nửa ký á. Mình có thêm chút muối, một ít dầu ăn, và cho hết cái phần bột gạo 300g vào thau, chút xíu muối, thêm vào đây 500ml nước ha. Tỷ lệ mình dùng một bột một nước luôn á, cho các bạn dễ nhớ, và mình thấy cái sợi bánh canh của mình nó dai ngon. Còn nếu các bạn thích cái bánh canh mà nó mềm hơn, có thể tăng nước lên 200ml nữa cũng được, từ 500 cho đến 700. Khuấy đều cho bột nó tan rồi để nghỉ 15 phút ha. Quay trở lại 15 phút mình để bột nghỉ, thì bây giờ cho hết cái phần bột vào chảo. Mình sẽ đi lấy trùng bột, thêm vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Các bạn đảo nhẹ nhẹ với lửa trung bình thôi ha, để cho phần bột của mình nó đặc lại từ từ á. Còn cái bột năng chút nữa mình mới cho vô sau, chứ đừng có cho vô luôn một lần thì các bạn khuấy nó rất là khó. Bây giờ mình thấy bột bắt đầu nó hơi khô khô, nó sẽ nặng tay hơn chút rồi nè. Vẫn khuấy đều để cho nó đặc lại luôn. Có bột gạo thì mình khuấy dễ lắm, nó mềm, nó không có bị dai quá đó. Rồi bây giờ mình thấy bột nó khô nè, nó hết bột ướt rồi, tắt bếp luôn ha. Nhanh tay các bạn cho vào trong thau hơi lớn một chút để mình trộn tiếp bột năng vô, cho phần bột nó mịn. Bột còn đang nóng vậy nè, cái mình cho bột năng vô ha. Mình cho từ từ để cho bột năng của mình nó mịn. Trộn đều vậy thì cái phần bột nó vừa khô ráo mà nó vừa mịn, nó không có bị dính tay nữa. Mình trộn hết luôn 200g bột năng cùng với 300g bột gạo. Nếu mà các bạn thấy nó có hơi đặc quá thì chừa bột năng lại chút xíu, mình làm một áo cũng được nữa. Rồi bây giờ mình sẽ dùng tay mình nhồi ha. Trộn chút xíu chờ cho nó nguội bớt mình hãy nhồi. Còn nóng thì cũng khó nhồi, nhưng mà các bạn đừng có để cho nó nguội hẳn. Nếu mà nó nguội hẳn là nó cứng lắm, mình nhồi nó sẽ không có được mịn mà nó hút trâu quá. Trong bột có dầu ăn nên là mình nhồi nó cũng không dính tay đâu. Đây, nhồi xong thì mình thấy bột của mình nó mịn vậy nè, nó khô ráo. Cái sợi này các bạn có thể xe ra từng sợi dài dài vậy cũng được, hoặc là mình cho lên cái mặt phẳng, rắc một ít bột mì khô hoặc là bột năng sẽ nhồi sơ sơ lại một cái. Mình cắt đi, cán ra mỏng rồi cái cắt cho nó nhanh ha. Chia ra làm 2-3 phần bột vậy đó. Còn các bạn xe thì cũng được, sợi bánh canh nó sẽ ngon hơn nhưng mà nó lâu. Còn mình nó cán ra mình cắt thì nó nhanh hơn. Cán cũng đừng có mỏng quá, cán vừa vừa thôi. Mình có bán thêm các sản phẩm đồ dùng nhà bếp gia dụng nè. Nếu mà các bạn có mua thì bấm vào phần mô tả video hoặc là góc trái video có hiện sản phẩm mình bấm vào chọn mua ha. Những cái sợi cắt xong thì các bạn nhớ là mình phủ thêm bột năng để cho nó đừng có bị dính. Nếu mà các bạn thích nó ít dai thì mình có thể phủ bột gạo hoặc là bột mì. Sẽ xe nó lại nếu như thích. Rồi vậy là xong rồi nè. Cắt chút xíu nhanh lắm, mình không cần phải xe nên nó nhanh lắm. Nhớ là phủ thêm bột thì nó không có bị dính. Và cái sợi bánh canh này nếu các bạn không ăn hết một lần thì cứ để vào trong ngăn đông ha. Khi nào ăn lấy ra mình luộc. Chuẩn bị nồi nước, các bạn sẽ thả những cái sợi bánh canh vô mình luộc. Cái bánh canh này làm vậy là nó tiện lắm, ăn được nhiều món. Có thể nấu chè hoặc là mình nấu súp. Khuấy nhẹ cái rồi cái để đây, luộc chút xíu ha. Cho cái sợi bánh canh của mình nó chín. Khi mà các bạn thấy nó nổi lên trên mặt là nó mới chín. Mình chuẩn bị ở đây là nước cốt dừa để nấu. Bên đây là một ít bột năng, bột gạo, 100g đường, 200g đường thốt nốt. Đường thốt nốt này là mình xắt ra nhỏ nhỏ sẵn Lá dứa, một ít gừng mình xắt sợi cho nó thơm ha. Cuối cùng là chút xíu muối. 1 muỗng bột gạo, 1 muỗng bột năng mình cho vào trong nồi.
Bạn cho tiếp muối vô, một chút xíu đường, rồi thêm nước cốt dừa vô ha. Mình khuấy cho phần bột này nó tan trước một cái đi, rồi cái hãy cho tiếp nước cốt dừa vô sau. Mình làm cái nước cốt dừa này á, thì nó sệt sệt ngon lắm. Bây giờ bắt lên trên bếp nấu với lửa dừa cho nó chín nha. Vừa nấu thì vừa khuấy để cho bột á, nó sệt lại thì nước cốt nó chín. Các bạn làm hai loại bột á, thì mình thấy nước cốt của mình nó sệt dừa, nó không có bị quá đặc. Rồi cho hết 200g đường thốt nốt vào nồi. Phần đường cát còn lại cho vô luôn. Mình thêm vô chút muối nữa ha. Mình nấu vậy nè, cho đường nó tan ra trước một cái thì cái phần nước đường của mình nó lên màu đẹp hơn. Còn các bạn mà cho cái phần nước vô nấu luôn thì nước đường nó không có đẹp. Thêm vào đây 1 lít nước để nấu cái phần chè. Mình thêm gừng vô luôn nè, lá dứa. Vớt cái phần bánh canh lên ha. Bánh canh này nãy giờ mình luộc chín xong cái mình ngâm ở trong nước nóng luôn cho nó mềm ngon á. Khi mà cho vào đường nó không có bị cứng. Không có cần phải rửa lại với nước nha. Nấu cái nồi nước đường là các bạn thả bánh canh vô luôn, chứ rửa lại với nước nó không ngon đâu. Mình thả vô trong nước đường á để cho nó thấm cái nước đường thì á, sợi bánh canh của mình nó mới ngon. Mình cứ nấu với lửa dừa, nấu chút xíu nha, để cho đường nó ngấm vào bánh canh. Khi mà nó sôi một chút thì mình tắt bếp được rồi ha. Bánh canh đã sẵn sàng nè, thơm phức cái đường thốt nốt luôn các bạn. Mà nấu kiểu này á, dù là ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng thơm phức. Sợi bánh canh á, thì nó dai dai, ăn ngon lắm. Mình thích làm cái kiểu bánh canh mà nó dai dai. Tỷ lệ bột mình dùng á, là 1 bột 1 nước là mình thấy bánh canh dù là mình hâm tới hâm lui sợi bánh canh vẫn dai ngon chứ nó không bị bở. Chan cái nước cốt dừa lên nè, một ít mè và đậu phộng rang. Đây sẵn sàng rồi nè, một chén bánh canh ngọt đường thốt nốt. Ngoài cái bánh canh ngọt á, các bạn nấu bánh canh tôm cũng ngon, hoặc là mình nấu xương súp á, chan vô ăn cũng ngon luôn nha. Hoặc là nấu bánh canh vịt cũng ngon nữa. Cái sợi bánh canh sắc tai này á, có rất là nhiều món để kết hợp. Theo kiểu miền Tây á, là nấu phải có nước cốt dừa, ăn nó mới béo béo, nó mới ngon. Nấu xương á, thì mình không cần nước cốt dừa nha. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thử nè. Sợi bánh canh dai ngon, nước đường thì ngọt đậm đà, có thêm vị béo từ nước cốt dừa nữa. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh thì mời các bạn bấm vào phần mô tả video ha. Chọn mua ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.